Xin chào, hiện tại tôi đang rất là háo hức để được gặp lại các bạn đây. Chào các bạn một lần nữa từ chuyến tàu tới Phần Lan nha. Bây giờ thì chúng ta hãy đi tham quan con tàu này thôi nào. Chỗ này giống như là một cái vũ trường mà kết hợp với hồ bơi nước nóng vậy á. Mình là cái chỗ này dễ thú vị vậy. Hôm nay chúng ta có một ngày rất là đẹp trời. Hãy nhìn lên bầu trời xem có hay những vì sao tinh tú không? Ta đi ỉa chứ ta tưởng mình quay gì sao ta? Có, đang lên tivi mà ỉa ngoài. Coi cái ngón tay này nó dính vô nhau nè. Tức là ở trong ta thấy đó. Nó là cái gương hai chiều phải không? Yes. Wow. Nếu mà gương một chiều là hai cái tay sẽ không nó có khoảng cách nó không dính vô nhau đúng không? Với lại một cái nữa là cái gương hai chiều thì nó khi mà mình nhìn là nó sẽ đậm hơn. Còn gương bình thường thì nó nhạt hơn. Biết sao nó chọt thử không? Tại nhìn là thấy nó khác rồi. Vậy giống như là nó có thủy ngân đúng không? Nó bị bất thường, nó mờ ám đúng rồi. Cái con Na Uy này ở đâu ở đây vậy? Wow. Hồi nãy là tụi mình đang ở trên bon tàu và bây giờ mình sẽ đi một cái thang máy trong suốt này để mà đi xuống các tầng dưới để xem nó có gì nha. Sao mở cửa chưa? Mua sắm được chưa? Tô mì vẫn chưa. Ăn mì chưa có ăn. Nghi làm gì đi ra đi vô mà. Mì vẫn chưa ăn mì được là sao? Các bạn đi vô ăn mì hả? Cái này là mình đang ở đâu vậy? Cái này là mình đi hướng nào đi về chỗ hồi nãy? Ôi cái này nó dày gì nè. Lúc nãy thì tụi mình đã đi nhầm tầng nhưng mà sẵn dịp đó thì mình cũng đi tham quan nội thất của con tàu này như thế nào. Còn bây giờ thì tụi mình sẽ lên tầng 12 để mà ra cái bên ngoài cái con tàu á. Có thể thấy là trong lòng con tàu này cũng rất rộng. Không, cái chỗ này như một cái trung tâm mua sắm luôn. Ủa như là mấy cái phòng á hả? Dạ. Wow. Cái phòng ở mé bên kia hả? Nhìn ra đẹp hơn mẹ ơi. Đúng rồi, ước gì đồng phòng. Nhìn ra thấy nguyên một cái trung tâm thương mại luôn. 12 roof. Thôi mình đi vòng qua. Đây là tầng 12 là tầng sân thượng nha. Ở ngoài có thể đi mở cửa để mà đi ra ngoài bon tàu. Cái này ra hồ bơi này cả nhà. Wow. Mê quá. Đây là cái thang máy cái bên bển nè. Người vô kìa. Đây là đường hành lang chúng ta phải thấy người đi qua. Suya Symphony thật ra là một phà du lịch mọi người và nó có tới 13 tầng. Và trong đó thì nó có 6 tầng là cho khách du lịch. Và nó to như là một cái thành phố thu nhỏ vậy đó. Con tàu này hoạt động trên tuyến biển từ Helsinki, Phần Lan tới đảo Mariehamn và sau đó là tới Stockholm. Và mình đã tới được phòng của mình rồi. Phòng của mình có số hiệu là 8702. Bây giờ mình sẽ vào để tham quan phòng mình. Đừng có dính cái đó. Nhưng có lẽ là chưa vô được đâu bởi vì chúng ta đang gặp trục trặc về cái việc không mở được cửa phòng. Nghe đâu ạ? Các bạn cũng có thể nghe là cái loa nó đang phát cái gì mà gian động luôn mà cũng không biết ta nói cái gì nữa, mà có lẽ là người ta đang giới thiệu về con tàu này chẳng hạn. Giờ Phương Nghi sẽ mở cửa phòng để mình vào room tour nha. Ê lộn phòng. Ôi giả trân. Vậy là Phương Nghi không vào được rồi. Xui quá thôi. Vậy tại vì Phương Nghi đã lộn phòng rồi. Đây phải là đúng phòng người ta mới chơi vô. Không chơi vô luôn. Đó bây giờ mới vô được. Đã bị tính room tour nhưng mà bị nhốt ở ngoài rồi. 2 hours later. Ok, đây là căn phòng trên thuyền của mình. Trên tàu chứ. Đây rất là nhỏ xinh. Chúng ta sẽ có một cái giường ở đây ha. Ở đây thì có một cái giường nữa. Cái giường này thì mình có thể thu lên thu xuống được. Nó giống như là cái giường tầng vậy đó. Nhưng mà nó là cái giường kiểu gọn thôi. Sau khi mà nằm xong mình phải lai xong thì mình sẽ ụp lên trên đó. Đây là có kệ ha, có bức tranh. Cái này luôn cái tông chủ đạo của cái thuyền này là màu xanh và màu trắng nha mọi người. Đó giống như là cái màu cờ của Phần Lan á. Đây hôm nay chúng ta sẽ có cái này tụi mình đã gỡ sẵn rồi để đây. Tại cái phòng này diện tích của nó rất là nhỏ nên là mình phải thực sự là tận dụng. Hay là cái kiến. Bên đây thì sẽ có thêm cái chỗ này để treo quần áo nè. Đó, để quần áo và để vali. Rồi cái mà rất là dễ thương nữa chính là cái nhà tắm. Nhà tắm này hồi nãy mình đã xài rồi nên là
Mình đã xài rồi nên là nó hơi bừa bộn nha. Đây là bồn cầu, thì cái diện tích của nó cực kỳ nhỏ luôn cả nhà. Đây cũng có rửa tay nè, có bồn nước, có ly, có kệ, có xà bông để mình tắm, chắc này chắc là 2 trong 1 á. Rồi có dồi sen nè. Có này kinh dị lắm nè, mình đứng đây mình nhìn ngoài thấy hén. Cái chỗ tắm thì nó chỉ nhỏ vậy thôi. Còn cái ngạch này là một cái rất là nên sửa đổi. Nghĩa là khi ở ngoài mình nhìn vào cái này là mình sẽ thấy ngược ở trên là thấy cái háng của mình ở đây đó. Đây rất là nhỏ, mình như là bự gần hết cái phòng tắm luôn rồi đó. Tại thì cái máy trên nó không báo, hình như là tàu mình nó đang di chuyển rồi đó cả nhà. Bây giờ mình sẽ đi kiếm những cái lối thoát hiểm để cho an toàn nha. Đây là cái biểu tượng của cái tàu cứu sinh nè cả nhà. Đó, mình sẽ đi theo cái hướng này để kiếm nó. Bây giờ tôi sẽ đi tiếp tục để mà kiếm cái chỗ để mà thoát hiểm á, gần nhất. Thì sẵn tiện đó thì mình cũng đi giới thiệu cái tàu cho các bạn, và mình cũng đi khám phá luôn. Tại cái tàu này chắc chắn là nó sẽ rất là lớn. Như các bạn đã thấy nãy giờ là nó bự giống như là một cái xã hội, một cái thành phố nhỏ mini đây vậy. Đây là cái cầu thang của nó nè. Ở dưới thì nó trải thảm rất là đẹp, tông màu vẫn là trắng xanh. Thì dưới nó vẽ cái bản đồ, mình không biết là bản đồ của cái gì nữa, tại vì mình không nhận ra là cái gì luôn á, như là nó vẽ đại. Đây là bản thiết kế vẽ đại. Thang máy nè, hình như ở đây là mình cứ mở cửa ra đây là mình sẽ thoát được thôi. Đây có cái bảng nè, có cái bảng coi chừng trật té nữa. Ok, mở ra thử coi nó làm sao gì. Có người đứng ngoài nè. Chẳng mở được. Ở đây thì cửa luôn luôn là phải mở ra, phải đẩy ra như này. Luôn luôn là mỗi cái cửa. Rất là mát nha. Thì các bạn, đây chính là cái tàu cứu sinh nè, rất là bự luôn. Thì mình thấy ở đây không biết là người ta có cái nào khác hay không, chứ mình thấy mỗi bên thì nó chỉ có khoảng là 3-4 cái gì đúng không? Đây, hiện tại thì tàu mình đang di chuyển nè cả nhà. Mình có thể cảm nhận được điều đó không? Chứ mình gần như là không cảm nhận gì luôn, tại vì nước biển ở đây rất là êm và tàu chạy cũng rất là êm. Và mình cũng có thể đảm bảo là cái số lượng tàu cứu sinh này sẽ đủ cho tất cả mọi hành khách, tại vì người ta rất là gắt gao trong chuyện này. Người ta là đặt cái an toàn của con người lên trên cao nhất. Đúng rồi. Đây mình mới phát hiện ra nữa, đây là chỉ là cái phao cứu sinh nè mọi người. Nếu mình mở cái này ra thì nó sẽ có cái phao ở trong. Nó rất là nặng, nó khoái. Vậy là cái này phải có thủy thủ đoàn phát cho mình đúng không? Đây ở đằng xa kia chính là một cây cầu rất là đẹp, không biết là cây cầu gì. Trời ơi, ai mới phát ngôn vậy? Đây rất là đẹp. Lâu lâu ở đây còn có trực thăng bay vòng vòng nữa. Thì mình sẽ tiếp tục đi trên cái con tàu này để xem nó có gì thú vị nha. Thì không biết mấy cái này là cái gì ha? Chắc là không biết. Nó là cái gì vậy? Không biết. Hồi đây phải tra lời Google mới được. Đó là phao bè cứu sinh nha. Giống tàu ngầm quá. Thì cái tàu này là nó đang chạy trên biển Baltic. Thì cái biển này là nó nằm ở trong như là một cái vịnh thôi. Nó rất là không có nối với biển lớn ở ngoài, thì rất là nhỏ. Thì cái biển sẽ hạn chế rất là nhiều cái rủi ro về bão táp. Như này là người đầu bếp của mình đâu mọi người. Đây. Thì đó, khi mà nó nằm ở trong một cái chỗ nhỏ vậy, mình sẽ để bản đồ để cho các bạn xem nha. Khi mà nó ở trong vậy thì nó sẽ hạn chế rất là nhiều bão. Không phải là mình đi ngang qua Thái Bình Dương hay là ở ngoài Đại Tây Dương các kiểu thì nó sẽ rất là dễ bị bão táp. Mà thì mình rất là yên tâm về cái phần đó. Và cái sự mà an toàn thì cũng nên yên tâm luôn, tại vì đây là tàu của người Thụy Điển, người Phần Lan mà, nên là cái điều đó nó không cần phải bàn cãi về sự an toàn ha. Đây là hiện tại là mình vẫn còn ở trong cái vịnh Stockholm nha. Thì mình có thấy đấy không, là cái nước biển này rất là đen. Không biết tại sao nữa, thì không biết là do ánh nắng hay là do cái biển nó đã đen vậy rồi. Tại vì chỗ khác mọi người thấy là biển rất xanh đúng không? Theo mình nghĩ thì do là ở đây sông băng nó tan ra nhiều á, hoặc là cái lượng phù sa ở đây có cái màu như vậy nữa, nên là nó rất là đen. Ở đây mình nghĩ không có sâu đâu mọi người. Cái vịnh này nó nằm trong một cái vùng rất là nhiều cái vùng đất bao quanh, nên là nó không tới nỗi là rất sâu. Con tàu này được vận hành bởi hãng Silja Line thuộc tập đoàn Tallinn Group.
Và buổi tối hôm nay chúng ta sẽ được ăn một cái bữa tiệc buffet. Các bạn có thể thấy không, cái dĩa buffet của mình nó có kinh hoàng không cơ chứ. Đây là mình đi hồi năm 2023 đó. Và cái sức ăn của mình 2 năm trước nó cỡ này đó. Thật ra tại vì đồ ăn nhiều quá cho nên là mình phải ăn cho bằng hết. Sau khi ăn tối xong thì mình đã tới khu vực quầy bar pub và sàn nhảy của chiếc tàu này để tham quan. Theo mình đánh giá đây là một trong những khu vui nhất của tàu luôn á. Ngoài khu vực này thì Suya Symphony còn mang dáng dấp của một khách sạn nổi. Trên tàu có một cái nhà hàng lớn mà mình mới đi ăn buffet á, có tên là Grande Buffet, là một nhà hàng Ý Tavolata, quán sushi, quán nướng. Ngoài ra còn có các bể bơi là ốc đảo Hoa Hướng Dương mà mình đã từng đặt chân tới đó. Cũng là một cái khu vực spa luôn, với bồn nước nóng và phòng xông hơi, hoặc là đưa trẻ nhỏ đến khu vui chơi Suya Land. Ngoài ra còn có rạp hát mini, casino, phòng hội nghị và khu mua sắm miễn thuế nữa. Đôi nét về con tàu Suya Symphony thì nó được hạ thủy vào năm 1991 tại xưởng đóng tàu Masayas ở Turku, Phần Lan, và tàu có chiều dài khoảng 203 m, chiều rộng là 31,5 m và có thể đạt tốc độ lên tới 21 cho tới 23 hải lý trên giờ. Nhờ hệ thống động cơ diesel hiện đại. Trong 13 tầng của nó thì có 6 tầng dành cho khu vực cabin, nhà hàng, khu vui chơi và trung tâm mua sắm. Trong số đó, tầng nổi bật nhất là Promenade Deck, là một phố đi bộ trong lòng tàu kéo dài dọc theo thân tàu với các cửa hàng, quán cà phê và nhà hàng hai bên. Suya Symphony có thể phục vụ lên đến 2.852 hành khách với 986 cabin đủ loại, từ cabin tiết kiệm, cabin có cửa sổ hướng biển cho tới phòng suite sang trọng với bồn tắm jacuzzi riêng và mini bar. Ngoài ra, tàu có sức chứa khoảng 450 ô tô và nhiều xe tải, xe chở hàng khác. Đi giáp khu vực bar xong thì mình lại quay trở lại với nhà hàng ăn buffet thôi. Mình đã nói với các bạn rồi là nhà hàng này rất lớn cho nên mình không thể nào mà quay chỉ trong 1 hoặc 2 clip được. Nhà hàng này sẽ phân chia một cách rất là rõ ràng từng phần, từng khu vực, là một khu vực sẽ về món ăn nào, món ăn của nước nào. Ví dụ như ở đây là có món thịt và món cá thì sẽ ở khu vực này. Đây, ví dụ như là đồ sashimi, đồ sống nè mọi người. Lần này mình có nhiều thời gian hơn rồi cho nên là mình có thể quay video dài hơn về các món ăn, và mình cũng có thể cho các bạn xem kỹ hơn về những món ăn. Bây giờ chúng ta sẽ qua khu vực này để xem có cái gì nha. Đây là khu vực mà sushi rồi đó. Đây là khu vực mà gọi là chợ xanh nè mọi người. Một chút mình sẽ quay lại. Chúng ta sẽ đi qua một khu vực khác trước. Đây là khu vực mà có đầu bếp đứng trực nè mọi người. Đây, khu vực này thì có salad nè, có thịt nguội, thịt xông khói nè, rất là nhiều loại thịt luôn. Đó, bây giờ mình sẽ tỉa vào bên khu vực bên tay trái của mình nha. Bên khu vực này có cái gì đây? Bên khu vực này giống như là có đồ chiên, đồ xào nè, rất là nhiều loại nhưng mà không có nhiều rau cho lắm. Đó là mình sẽ đi tiếp tục tới cái khu vực chợ xanh này xem có gì nha. Thì chắc sẽ có rất là nhiều loại rau nha mọi người, rau củ đồ đó. Thật sự là đồ ăn quá nhiều cho nên mình không có quay được gọi là kỹ hơn cái món ăn cho các bạn. Đây có một dĩa salad và các gia vị đi kèm. Đây là một loại bánh kép này nhưng mà nó rất là lạ, hình như là kiểu Phần Lan đó mọi người. Nhìn nó giống như là bánh khọt ở Việt Nam á, chắc là nó cũng làm từ bột mì thì phải. Mình không biết là người ta có để sai bản tên hay không. Đây là khoai tây chiên nha. Rồi để xem bên đây là sẽ có món gì nha. Món này nhìn nó sẽ giống như là món bánh hoa dạt của Việt Nam mình, nhưng mà thật ra nó là món há cảo phô mai. Tiếp tục ở cái hội bàn tròn này xem có cái món gì tiếp theo nha. Đây là món nhìn nó rất là giống như là chuối ha. Còn đây là món pizza mà như là cắt theo kiểu của người Phần Lan á, thì cắt theo hình chữ nhật. Nó gọi là pizza khóm và thịt nguội. Mình chưa quay hết đâu mà đã thấy được cái độ đa dạng thức ăn rồi đó. Còn đây là cái quầy mà đồ ngọt nha. Đây là một trong những điểm mà thu hút thực khách nhất luôn á, tại vì nhìn nó rất là bắt mắt. Đập vào mắt chúng ta ngay lập tức đó chính là một cái tháp sô-cô-la tan chảy. Chúng ta có thể ăn chung với các loại trái cây, các loại kẹo và chấm vào cái sô-cô-la đó mọi người. Toàn là người lớn ăn không mà không có con nít đâu hết trơn á. Còn đây là một cái máy sản xuất kem lạnh. Mình không có ăn thử nên là cũng không biết là có vị gì. Nhưng mà ở đây người ta có chuẩn bị sẵn cho mình ly hoặc là có ốc quế nữa. Ở đây sẽ có các loại nước ngọt mà người Phần Lan hay là Thụy Điển thường hay uống nè. Ở đây nó còn có cả nước bình thường nữa, có soda nữa nè. Còn đây là các vòi rượu nha mọi người. Mình không ngờ là người ta lại uống rượu như là cách uống nước ngọt luôn á. Còn đây là cái quầy để mà pha cà phê nha mọi người. Mọi người đang rất là tất bật ở đây để mà pha những cái ly cà phê gọi là ngon miệng của mình. Còn đây á là quầy nước ép nha. Nãy giờ mình không uống cái quầy nào hết, nhưng mà cái quầy này nó đã thu hút được cái sự chú ý của mình. Ở đây nó sẽ có 3 loại là cam, táo
nước cất và quả nam Việt Quất. Thì mình đã chọn nước ép quả nam Việt Quất nha, tại vì nó rất là lạ, ở Việt Nam mình rất là hiếm có luôn. Và mình cũng rất là thích nước ép nói chung luôn, tại vì nó rất là tốt cho cơ thể, sức khỏe. Nó có chất xơ, chất chống oxy hóa và vitamin C, đồng thời sẽ có vị hơi chua một chút. Đây là con đường hành lang sau hun hút nối về phòng của mình. Nó ộp ẹp, nó ngột ngạt, cảm tưởng như mình đang ở trong con tàu Titanic. Mặc dù con tàu ấy đã có kết cục nằm dưới đáy đại dương, nên đây là một điểm gỡ khi đang đi tàu mà lại nhắc tới nó. Vì quá say đắm vẻ đẹp của con tàu này nên là tối hôm đó mình đã quyết định đi hóng mát thêm một vòng nữa. Và mình lại phát hiện ra một địa điểm rất là đẹp, đó là một cái khu vực vòm kính. Chúng ta có thể nhìn qua bên ngoài và cũng có thể nhìn ngược vào bên trong cái khu mua sắm của mình đó mọi người, rất đẹp luôn. Khung cảnh từ trên xuống tạo một cảm giác rất là khác biệt. Chủ đầu tư hẳn là rất là chơi lớn luôn khi đầu tư cho mỗi phòng một màu luôn, có đèn gọi là chớp nháy cầu vồng luôn. Và cũng có thể nói khá là may mắn khi vào cái đêm khuya đó mình không ngủ được và đi ra ngoài để hóng mát. Nên là đã bắt gặp được cái cảnh mà con tàu Silja Symphony này nó đã cập vào cái cảng, cập vào bến Mary Hamlin. Bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy được cái tọa độ chính xác là mình đang ở đâu luôn nha. Đây là mình đang ở cái cảng Mary Hamlin. Thì cảng Mary Hamlin này nó thuộc một cái quần đảo có tên gọi là Ireland. Cái quần đảo này rất là lớn nha các bạn, nó còn có cả sân bay nữa kìa. Đó, nó rất là lớn và nó nằm ở giữa Phần Lan với lại Thụy Điển luôn. Nó nằm ở biển Ireland đó mọi người. Như các bạn thấy ở đây là Stockholm nè, còn kéo qua đây chính là Turku nè, là cái chỗ đóng tàu á, còn Helsinki là thủ đô của Phần Lan. Chúng ta sẽ phóng xa hơn nữa để chúng ta sẽ có một cái nhìn bao quát và dễ hiểu hơn là chúng ta đang ở đâu nha. Đây là toàn bộ khu vực Bắc Âu nè mọi người. Đây là quy mô của con phào chúng ta mọi người. Đằng kia có một cái chốt thu phí đó mọi người. Và nhìn xa xa kia là các hàng xe đang đợi để mà được lên cái phà này á mọi người. Thật ra đây là một cái cơ hội rất là hiếm có, khó tìm, tại vì tất cả mọi người trong đoàn mình đã đi ngủ rồi. Chỉ có mình lên đây thôi cùng với các du khách nước ngoài này nè mọi người. Trời ở bên ngoài gió rất là lạnh luôn, nhưng mà mình vẫn phải ở đây để mà quay cái cảnh này. Đây là cái cảnh mà con tàu nó đang lùi dần để mà tiến vào cái bến cảng đó mọi người. Đây là một cái quy trình rất là tốn thời gian và cần phải có sự tỉ mỉ và cẩn trọng tuyệt đối của thuyền trưởng hoặc là các thủy thủ đoàn. Con phà khổng lồ này phải được điều khiển làm sao để kết nối được vào cái bến cảng mà không gây ra một thiệt hại nào, hoặc là một cái tiếng động lớn, hoặc là những cái rung chấn cho khách ở bên trong. Đây các bạn có thể thấy là con phà này nó đang được xê dịch từng ly từng tí. Nếu như có một sai sót nào dù là nhỏ nhất cũng có thể gây ra một thiệt hại mà có thể là mọi người cũng không thể nào tưởng tượng được, đúng không? Và cuối cùng thì cầu nối đã được hạ xuống để cho các xe có thể lưu thông lên, và thanh chắn cũng được dỡ lên rồi. More moments later. Không chỉ có các xe bên ngoài mới cần lên phà mà các xe bên trong cũng cần xuống phà để mà vào quần đảo. Và mọi việc được vận hành rất là có trình tự. Soon after. Mình thấy cái việc đi ngủ sớm trên một con tàu như thế này nó quá là uổng đi, cho nên là mình đã tới địa điểm này để mà có thêm một chút giải trí. Mình thấy cái du thuyền này giống như là một cái địa điểm ăn chơi của dân Phần Lan, Thụy Điển vậy đó mọi người. Mình thấy ở đây có vô số những cái địa điểm mà mở rất là khuya mà để tụ tập mọi người như thế này. Có thể đây cũng là một trong những lý do mà người dân ở đây lại thức khuya tới như vậy.
Và đặc biệt ở đây rất là ít dân châu Á luôn nha. Và mình đang vừa ngồi chơi và ăn kẹo Haribo, một loại kẹo mà mình bị ám ảnh khi mà tới Bắc Âu luôn. Và nghe nè, mình vẫn còn một vài câu chuyện để nói về du thuyền nha. Suya Symphony được trang bị tiêu chuẩn an toàn cao đạt Ice Class 1A Super, nghĩa là có thể hoạt động trong điều kiện băng tuyết khắc nghiệt ở biển Baltic vào mùa đông. Tàu cũng được cải tiến liên tục để giảm phát thải và tăng hiệu suất nhiên liệu, góp phần bảo vệ môi trường biển hơn. Con tàu trông có vẻ kiên cố này thật ra ngày xưa đã từng bị va chạm và bị mắc cạn. Số tiền thiệt hại của nó cũng rất là lớn luôn. A little later. Và như lời hứa với các bạn, mình đã quay lại khu vực vũ trường rộng lớn ở con tàu Silja này. Hình như thời khắc nửa đêm này mới chính là cái khoảnh khắc mà vũ trường này trở nên nhộn nhịp và vui tươi nhất. Phần Lan trong suy nghĩ của mình là một đất nước còn rất bí ẩn đối với người Việt Nam và cần được khám phá nhiều hơn nữa. Và đó có lẽ cũng là một mấu chốt để giúp cho đất nước này trở nên quyến rũ hơn trong mắt của mình. Mặc dù bí ẩn là vậy nhưng các ca sĩ ở đây vẫn hát những bài hát khá là quen thuộc nha mọi người. Bây giờ chúng ta hãy cùng xem nếp sinh hoạt của người Phần Lan Thụy Điển vào buổi đêm trong một vũ trường sẽ như thế nào. Có khác hay là giống gì với người Việt Nam hay không nha. Nói chung mình rất là yêu cái bầu không khí này luôn đó mọi người. Và mình cảm thấy là mình đã quyết định đúng khi mà bước xuống cái vũ trường này để mà xem mọi người nhảy sập sình sập sang. Nó mang lại cho mình cảm giác là người ở đây rất là yêu đời và rất là tận hưởng như thế nào á. Và mình cực kỳ yêu điều đó. Và nó cũng sẽ được nối tiếp bởi lời từ biệt của mình nha mọi người. Mình sẽ được phép kết thúc tập này ở đây nha. Nếu các bạn đã thích video này, các bạn hãy nhấn thích, bình luận, chia sẻ và cũng như là nhấn nút đăng ký màu đỏ bên phía góc dưới bên phải màn hình để ủng hộ kênh của mình nha mọi người. Còn bây giờ thì mình mời mọi người cùng mình ngắm một chút ánh nắng hoàng hôn còn sót lại trên con vịnh này nha. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.